con đi một chơi khác. Hả? Con chặt cỡ xong rồi. Con nào vô đây? Đợi mẹ mắc ơi. Hả? Đã gọi về cối này. Cái này rồi. Cho mình đi. Thôi cho mình cuối. Con đi mà lỡ chứ. Đại luôn. Để con đi mò nhé. Con mò đi. Thế đi ra nuôi ra sang kia tẻo chị nhé. Vâng.
xây xây một đường con đứng hơi muối. Đây đúng là cơm quê đấy. Cá kho, cá muối, đậu rán, còn đây cá rồi canh bầu uyên, canh bầu to, canh bầu móng to, bơi để bắt, canh bầu chôm móng to. Sao con cá này nó bơi nhiều sao ấy? Đúng rắn à? Ơi, canh bầu, à bơi rồi mới rắn cá. Thì ơi, thì anh canh bầu mà có tôm là canh bầu cho bằng tôm. Canh bầu nấu tôm. Nấu tôm. Bác ở xem đây. Cái gì mới quay nào nóng quá. Này bác này nha. Bin. Ôm bê ba. Cơm. Ôm mời mi. Ôm bê ba. Cơm cho. Cơm. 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 Ăn cá mày này. Rồi con nhá, được bắn tôm rồi đấy. Cá thơm. Cá thơm, cá ao mình ấy. Ăn chấm bắn tôm đấy à? Đỉnh nhờ. Cẩn thận quay. Ê trời, quay sao đây Bin? Nóng quá. Cái này em ăn. Rồi nhờ cái. Hollywood rồi. Ngon nhỉ? Anh ăn cá hay ăn đậu? Bin là đẹp á. Bin, em xin. Anh ăn cá, cá gì ăn cá nhá. Con miếng này là con cá giói. Cá giói. Cá ăn giói. Đây, đậu này là không thể thiếu được món rau kinh giới bạn. Xin. Đúng rồi. Ăn cá ngon thật. Giói mà, giòn. Này cơm ăn với bát thì thấy cá đấy chị. Dù đã, dù đã. Dù đã. Chắc Tuấn thì ăn chấm mới sổ đúng. Vâng, vừa lại có miếng chua. Ừ, thì ăn thế, có miếng chua với miếng vừa vừa. Thế là chấm mới muối xong ấy. Bây giờ hãy ăn luôn đi. Ăn giòn giòn ấy, chị cũng thích ăn kiểu thế. Ăn chua ngon. Bán thêm cá nhá. Đây là canh tôm nấu với lại con thịt canh bầu nấu với con tôm. Chồng chan vợ chan. À, vợ chan chồng hết. Gần đầu khi ngon. Cái này vậy cũng cả bộ anh bắt đầu. Anh ăn đi cho anh nhớ phải khen nhé. Gần bù vào. Con bù hoàn này mà ai cho nên mà ai nấu. Thì cứ coi như là em nấu đi. Ngon rồi, ăn chưa? Con cá trồi xương rồi, con cá trôi này hút xương. Còn nếu con nào cá trôi em? Đây con cá nhập to đấy. Sao này ngọt à? Ngọt mà thơm mùi mà đông. Sao đó? Hay là mật ong nhỉ? Hay là con ong? Mật ong. Mật của ong đi hút cành hoa. Tao là những cái